sau khi nhom bị xa với nhom tinh ban cường tầmรับthua bay mòn miền chùa miền mẹ thua chùa hay nấy lấy cái cứ mọt bao giờ ta
bông lá dân chập đón thôi được ọt nè thế vậy ôi món lộ mình tên nè nhưng tìm ăn phí bậc mấy tạ chập đón thôi được ọt nè thôi chua Tòm tiết em vô món đừng từ ngáo có số ẩm bẩn Tòm tiết nhưng cho bà đâm thua chúa mà xài súp ẩm bẩn cỏ sò cruch mà
Chấm xó. Là món nhanh. Lấy em thực vì ai cho chiết sẵn. Chưa chắp đá thôi ta cho lụa món. Chưa đã tép. Điểm TH đã chấm xó. Một bằng nhâm ăn hái lời dừng lượng chốc. Hai lời nói chập đám chàng cố. Đặng cô chố. Bạn prên cha chôn tí. Chắc tặng ngào món chố. Cải sốt, cỏ gió, tao lấy hộp viên sẽ ăn đấy, chặt đám nhám. Tao lấy chặt đám phượt ở cái này. Ôi nè, phơi mua nữa khay nhỉ, chiên nhanh tới từ nôn khăn mình tên. Ôi, bay là chui. Nghiên chết xem mình tên. Ní, chắc chỉ được bao nhiêu. Nó hầm rồi đó. Bye bye.